Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay nếu lỡ ngán cơm và chưa biết ăn gì, các bạn hãy cùng mình vào bếp làm thử món miến trộn Hàn Quốc nha. Điểm đặc biệt của món ăn này là nằm ở những sợi miến khoai lang trong veo, dai mềm. Trong video này, mình sẽ chia sẻ chi tiết cách pha nước sốt cũng như bí quyết luộc miến lên cho màu đẹp, tươi xốp và không bị bết dính. Phần nguyên liệu và liều lượng cụ thể mình có để ở cuối video và bên dưới phần mô tả của video này nha. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu sau. Nhà có sẵn gì thì các bạn dùng nấy cũng được ha. 150g cà rốt, 50g nấm hương hoặc là nấm trắng đều được, 3 tép tỏi, 100g hành tây, 100g rau chân vịt, có thể thay thế bằng cải ngọt cũng được, 100g miến Hàn Quốc, có thể thay thế bằng miến Thái. Cuối cùng là 20g mè rang. Để làm món này mình chuẩn bị các loại rau củ theo sở thích, hoặc trong nhà có gì thì mình tận dụng nấy ha. Hôm nay mình có nấm nè, ớt chuông đỏ, ớt chuông vàng. Nấm thì mình cắt nhỏ ra, ớt chuông vàng thì mình cắt bỏ đầu đuôi, bỏ hạt rồi cắt thành sợi nhỏ. Ớt chuông đỏ mình cũng cắt tương tự ha. Rau chân vịt còn gọi là cải bó xôi đó các bạn. Mình cắt khúc dài khoảng từ 3 đến 4 cm. Cà rốt thì mình cắt lát xéo, dày khoảng từ 2 đến 3 ly ha. Sau đó thái thành những sợi mỏng. Hành tây thì các bạn cắt múi cau nhỏ. Dùng thêm thịt bò. Hôm nay mình có 200g thịt bò. Cắt thớ ngang thành những lát mỏng vừa ăn để khi xào thịt được mềm hơn đó các bạn. Cho thịt vào tô và mình ướp với 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê dầu mè, 1 muỗng cà phê tỏi băm. Trộn đều lên cho thịt thấm gia vị và mình ướp từ 15 đến 20 phút. Để phần trứng tráng có màu vàng đẹp mắt thì mình lọc lấy 2 lòng đỏ, cho vào nửa muỗng cà phê hạt nêm rồi khuấy tan. Cho chút dầu vào chảo, đợi dầu nóng thì mình đổ trứng vào tráng cho thật mỏng. Cho một chút dầu vào chảo nè, phi thơm tỏi, rồi mình cho ớt chuông 2 màu vào xào nhanh. Đừng xào chín quá nha các bạn, mình để chín vừa thôi. Khi mà ớt vừa săn lại thì mình trút ra đĩa luôn. Bây giờ mình sẽ đi xào chín phần rau củ này nha. Các bạn cho một ít dầu ăn vào chảo, cho cà rốt vào xào trước, rồi mình nêm thêm một nhúm muối nhỏ để rau củ đậm vị hơn ha. Xào nhanh trên lửa lớn đến khi cà rốt trong lại thì mình trút ra tô riêng. Tương tự các bạn cũng xào nhanh hành tây, nấm, rau chân vịt trên lửa lớn cho vừa chín tới, rồi mình để riêng ra khay luôn. Tiếp theo mình đi luộc miến. Các bạn bắt chảo lên bếp, đổ đầy nước và để sợi miến lên màu vàng nâu đẹp mắt, không bị dính thì mình nêm vào nước luộc 1 muỗng canh hắc xì dầu và 1 muỗng canh dầu mè. Đun sôi nước rồi thả miến vào luộc nè. Luộc khoảng 10 phút đến khi miến mềm. Các bạn thử lấy một sợi miến bấm vào. Khi thấy sợi miến đứt ra dễ dàng là mình vớt ra rổ được rồi. Thời gian từng loại miến sẽ khác nhau. Các bạn lưu ý thời gian trụng miến nha. Ngay sau khi miến còn nóng thì mình dùng kéo cắt ngắn lại cho vừa ăn. Sau đó các bạn trộn ngay vào miến từ 2 đến 3 muỗng canh dầu mè. Bước này giúp miến tơi xốp không bị dính vào nhau và thơm nữa các bạn. Phần thịt bò đã ướp mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê mật ong rồi trộn đều. Tiếp tục phi thơm tỏi với một chút dầu rồi mình trút thịt bò vào xào thật là nhanh tay trên lửa lớn. Thịt vừa săn lại, vừa chín tới là mình trút ra đĩa ngay để giữ được độ mềm ngọt ha. Đừng xào lâu quá thịt bò sẽ bị dai nha các bạn. Nấm mình cũng xào tương tự cho đến khi chín mềm và cho ra đĩa luôn. Phần dưa leo sau khi vắt bớt nước, mình cũng cho chút dầu vào chảo xào sơ qua rồi trút ra đĩa luôn. Trứng tráng lúc nãy mình cuộn lại và cắt thành những sợi nhỏ như thế này. Vậy là tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ tiến hành pha sốt để trộn miến. Công thức rất đơn giản. Các bạn cho vào chén 4 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh dầu mè, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh mè rang. Khuấy cho thật đều tay cho đường tan hết và các gia vị hòa quyện hoàn toàn vào nhau ha. Khi các nguyên liệu đã sẵn sàng, mình bắt tay vào trộn miến nè. Phần miến sau khi luộc để ráo nước rồi thì mình cho hết vào chiếc tô lớn này. Tiếp theo, rưới một nửa lượng nước sốt đã pha vào.
Trộn đều cho sợi miến thấm gia vị. Nếu thấy sợi miến hơi dài á, các bạn dùng kéo cắt lại cho vừa ăn ha. Kế đến mình lần lượt xếp các loại thức ăn kèm lên trên, gồm có cà rốt, hành tây xào, nấm, ớt chuông vàng và ớt chuông đỏ, và rau cải bó xôi, thịt bò xào, và cuối cùng là trứng chiên cắt sợi. Mình rắc thêm một chút mè rang lên bề mặt, rưới một nửa lượng nước sốt đã pha vào, rồi trộn đều tất cả lên nha các bạn. Lúc này các bạn có thể nếm lại xem độ mặn ngọt đã vừa miệng chưa ha. Nếu nhạt thì mình cứ cho từ từ phần nước sốt còn lại vào và tiếp tục trộn đều thêm một lần nữa là hoàn chỉnh rồi đó các bạn. Bây giờ mình chỉ việc gắp miếng ra đĩa và thưởng thức thôi. Khi trình bày thì các bạn nhớ gắp đều các loại thức ăn kèm lên trên đĩa miếng trông bắt mắt với đầy đủ sắc vàng, đỏ, xanh, nâu. Món này ngon nhất là vừa mới khi làm xong, miếng vẫn còn giữ được độ ấm nóng vừa phải. Lúc đó sợi miếng sẽ trong và bóng bẩy hơn. Nếu để nguội, trước khi ăn các bạn chỉ cần cho vào lò vi sóng quay sơ lại là ngon như mới. Chỉ cần gắp một đũa lên thôi là thấy vô cùng hấp dẫn rồi phải không nè? Khi ăn thì các bạn sẽ cảm nhận rõ rệt độ dai mềm đặc trưng của miếng khoai lang, dẻo nhẹ nhàng chứ không hề bở nát nha. Vị mặn ngọt hài hòa của nước tương, chút hương thơm béo từ dầu mè, hòa quyện cùng vị ngọt tự nhiên của rau củ và thịt bò xào thơm lừng làm cho từng gắp miếng trở nên tròn vị vô cùng. Món ăn này mang lại cảm giác thanh mát nhẹ nhàng, nhưng hương vị lại đậm đà, không hề bị nhạt nhòa đâu nha. Cứ ăn hết một đũa lại muốn gắp thêm một đũa nữa. Hy vọng các bạn sẽ làm thử và cảm nhận được sự tinh tế của món ăn này ngay trong gian bếp của gia đình bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video nấu ăn tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cách làm món dưa muối sổi, một món ăn đơn giản, nhanh gọn nhưng lại vô cùng ngon miệng. Không chỉ giòn rụm mà còn có vị chua cay mặn ngọt hài hòa, rất bắt cơm. Với những nguyên liệu dễ tìm và cách làm đơn giản, mình tin rằng bất cứ ai cũng có thể thực hiện thành công món ăn này. Nào hãy cùng mình vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế dưa leo. Dưa thì các bạn chọn dưa nào cũng được, mình thì có dưa trái dài như thế này. Dưa càng ít ruột sẽ càng ngon, giòn hơn nha. Mình cắt dưa làm đôi, sau đó cắt dọc nửa trái này làm 4 đến 5 miếng, bề ngang khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt hoặc là dùng cái sắn miếng vừa ăn theo ý thích. Mình thích để nguyên chiều dài trái dưa ha. Nhớ là mình cắt bỏ phần ruột dưa nhé các bạn. Sau đó mình cho hết dưa qua thau lớn để muối. Cà rốt thì mình dùng một ít thôi, thêm vào để có thêm màu sắc. Mình dùng ở đây là 2 củ cà rốt nhỏ khoảng 200 g, bào vỏ, rửa sạch và mình bào sợi ra như thế này. Hoặc các bạn cắt nhỏ theo ý thích cũng được ha. Mình cho vào dưa nửa muỗng canh muối và 1 muỗng canh đường. Trộn đều lên và để 15 phút cho dưa mềm và ra bớt nước. Cà rốt cũng vậy, mình cũng cho vô nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Trộn đều lên cho thấm. Cà rốt ít nước nên mình sẽ cho lượng muối và đường ít hơn nha các bạn. Mình cũng chờ từ 10 đến 15 phút. Ớt sừng thì các bạn bỏ hạt và sắc sợi như thế này. Dùng 2 đến 3 trái là đủ nha. Ớt này rất ít cay, nếu ăn cay thì các bạn dùng ớt hiểm nha. Trong khi chờ mình làm phần sốt để ướp dưa, cho vào cối 3 trái ớt sừng cắt nhỏ, bỏ hạt. 25 g tỏi mình cũng cho vô chung luôn. 3 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh giấm gạo. Để hỗn hợp có thêm độ sệt thì mình thêm vào 1 muỗng canh tương ớt. Xay nhuyễn hỗn hợp nha các bạn.
Dưa leo bây giờ đã mềm rồi, mình có thể bẻ cong lại mà không bị gãy như vậy là được rồi đó. Lượng nước trong dưa cũng ra rất nhiều luôn nè các bạn. Mình sẽ đem đi rửa qua nước để dưa ra bớt vị mặn và vị ngọt lúc nãy ướp vào đó, để khi mình ướp vào gia vị sẽ chuẩn hơn nha. Sau đó mình cho qua cái khăn vải này, vắt cho ráo nước. Rồi cho qua thố ha. Cà rốt cũng vậy nha, các bạn vắt cho thiệt ráo nước để cho dễ thấm gia vị hơn. Mình cho riêng qua đĩa này ha. Bây giờ mình bắt đầu trộn nè. Cho vào thố dưa 3 muỗng canh sốt. Trộn đều lên cho dưa thấm trước nha. Kế đến thì mình cho cà rốt vào trộn chung. Cho ớt sắc sợi vào luôn. Và mình cho thêm 2 muỗng canh sốt nữa, trộn đều lên một lần nữa. Lưu ý là lượng sốt bạn nên cho từ từ rồi ăn thử. Có thể thêm sốt cho vừa khẩu vị gia đình nha các bạn. Thêm vài cọng rau thơm cho bắt mắt. Xong rồi mình cho ra đĩa luôn. Chúng ta dùng thử ngay nha. Dưa muối sổi sau khi hoàn thành có nhiều màu sắc nè, nhìn nó tươi, nhìn rất là bắt mắt. Miếng dưa leo giòn rụm, cà rốt thì mềm nhưng vẫn giữ được độ giòn đặc trưng. Tất cả đều thấm đều gia vị chua chua ngọt ngọt và một chút mặn nhẹ. Thêm vị cay nhẹ của ớt sừng nữa, rất là kích thích vị giác. Món dưa leo muối sổi này rất phù hợp để ăn kèm với cơm trắng, giúp bữa ăn trở nên đỡ ngán và phong phú hơn. Với công thức và cách làm đơn giản, mình tin rằng bạn sẽ dễ dàng thực hiện thành công và có được món ăn ngon miệng cho gia đình rồi. Chúc các bạn vui vẻ và ngon miệng bên bữa cơm gia đình. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.